Minhy xin chào cả nhà thân yêu. Hôm nay hãy vào bếp cùng với Minhy để xem cách làm món bánh sông phiêng mùa Tết Trung Thu của người Hàn nhé. Đây là những nguyên liệu để làm món bánh sông phiêng ngày hôm nay. Minhy chuẩn bị 300g bột gạo. Và món này thì người ta sử dụng bột gạo tẻ, không phải bột mì và cũng không phải bột nếp nha các bạn. Nguyên liệu để làm nhân bánh thì mình sử dụng đường vàng, hạt mè, đậu xanh đã cà vỏ. Và thêm một loại nhân nữa, đó là nhân hạt dẻ, mình cũng có sử dụng hạt dẻ. Và hôm nay mình muốn làm cho món bánh có thêm màu sắc một chút thì mình sử dụng lá rau cải cứu và thêm một chút màu sắc từ củ dền nữa các bạn nhé. Thường thì mọi người cũng có thể sử dụng những bột màu được chiết xuất từ các cái loại rau củ như khoai tây tím, nó sẽ ra một cái màu sắc rất là đẹp và nhanh. Nhưng mà mình có nguyên liệu này sẵn ở nhà cho nên mình sẽ làm trực tiếp nhé. Đồng thời có thêm gia vị là muối hồng, mật ong và bột quế. Và còn thêm một chút lá thông tươi, nó sẽ giúp cho nồi bánh của chúng ta có mùi vị thơm nồng tự nhiên đấy. Bây giờ thì cùng bắt tay vào làm với Minhy nào. Mình sẽ bắt đầu bằng việc đi chuẩn bị nhân cho món bánh sông phiêng ngày hôm nay. Món bánh sông phiêng của Hàn nhân cũng đơn giản lắm. Tất nhiên là mỗi người sẽ làm theo nhiều cách khác nhau. Nhưng hôm nay mình sẽ làm 3 loại nhân cơ bản. Nhân đầu tiên là nhân từ đậu xanh. Đây là đậu xanh đã cà vỏ và mình ngâm khoảng tầm 4-5 tiếng trước khi đưa vào hấp như thế này. Các bạn hấp như kiểu là hấp xôi đấy. Mình hấp chín đậu xanh, sau đó thì mình sẽ bỏ ra và giã nhuyễn, tranh thủ cái lúc mà đậu xanh còn nóng thì mình giã thì nó sẽ dễ hơn. Các bạn cho vào máy xay cũng được, nhưng nếu cho máy xay thì các bạn lại phải chờ nó nguội thì mới xay được nhé. Mình cũng sẽ trộn nhân đậu xanh luôn. Mình sẽ cho vào một chút xíu muối hồng, thêm 2-3 thìa đường. Cái này tùy theo cái độ ăn ngọt của mọi người. Các bạn thích ăn ngọt thì có thể cho nhiều lên, còn thích ăn nó man mát thì cho xíu như mình thôi cũng được. Sau đó các bạn trộn đều cái hỗn hợp này lên. Và như vậy là chúng ta đã có cái phần nhân đậu xanh của bánh sông phiêng rồi đấy. Tiếp theo mình cũng làm tương tự đối với hạt dẻ. Mình đã cho vào luộc và gỡ bỏ vỏ, thu được cái phần nhân như thế này. Rồi mình cũng nghiền lát ra. Và một lát nữa thì chúng ta sẽ đi trộn cái nhân hạt dẻ nhé. Hạt dẻ mùa này đang là mùa thu hoạch ở Hàn cho nên là nó rất là ngon và vỏ nữa các bạn ạ. Với nhân hạt dẻ mình sẽ chỉ trộn thêm 2-3 thìa đường. Cái này các bạn cũng có thể gia tăng nếu như các bạn thích ăn ngọt. Và mình thêm vào một chút xíu bột quế nữa. Bột quế sẽ làm cho cái phần nhân bánh được thơm nồng hơn. Mình trộn đều cái hỗn hợp này và đã thu được thêm một phần nhân bánh, đó chính là phần nhân hạt dẻ. Phần còn lại chính là cái nhân hạt mè. Thông thường thì cái phần nhân này người Hàn sẽ không cho đậu phộng vào đâu. Nhưng hôm nay mình thích cho thêm một chút đậu phộng vào nữa. Và mình đã rang đậu phộng cùng với hạt mè xay nhuyễn ra như thế này. Sau đó thì mình cũng trộn nhân gần giống như là hai cái phần nhân vừa rồi. Mình cho một chút xíu muối hồng này, thêm 2-3 thìa đường này. Và thêm vào khoảng tầm 2-3 thìa mật ong nữa. Cách này sẽ làm cho cái món nhân này nó được ngọt sắc hơn so với hai cái phần nhân vừa rồi. Ở phần nhân này các bạn có thể dùng đường đen thay vì sử dụng đường vàng như mình, nó cũng rất là ngon đấy. Và trộn đều cái hỗn hợp này lên. Vậy là 3 phần nhân bánh đã xong rồi đấy. Các bạn thích mùi vị nào trong 3 cái vị này? Nhân hạt dẻ thì có mùi thơm nồng của quế này. Rồi nhân đậu phộng hạt mè thì lại có vị sắc ngọt của mật ong này. Thế rồi nhân đậu xanh thì có vị thơm mùi của đậu xanh và vị ngọt man mát của đường. Nhìn chung thì mỗi vị đều có một cái sắc thái riêng và đều có một cái vị ngon riêng. Và đây là cách mình sơ chế rau củ để lấy màu cho bột bánh. Với cái màu xanh của bánh thì mình sẽ dùng cái rau cải cứu vừa rồi và mình rửa sạch, xay nhỏ để lọc lấy cái phần nước xanh như thế này là mình đã có phần nước để trộn cho bột bánh rồi. Còn đối với phần màu hồng của bột bánh thì mình sử dụng củ dền và cũng xay nhỏ và cũng gạn lọc lấy được một cái phần nước như thế kia. Bánh sông phiêng của người Hàn được sử dụng bằng nguyên liệu bột gạo. Vì vậy mà việc pha bột không sử dụng cái nhiệt độ nước lạnh thông thường. Sau khi mình lọc xong 2 phần nước này, mình sẽ cho lên đun ở cái nhiệt độ trung bình. Và các bạn căn ở cái ngưỡng 70-80%, tức là không để cho nó sôi 100%. Bởi vì với cái độ sôi 70-80% thì là rất là vừa cho nhiệt độ pha bột nha các bạn. Để cẩn thận hơn trước khi trộn bột thì các bạn có thể dây lại bột một lần nữa như thế này cho nó mịn. Bánh sông phiêng hôm nay mình làm với 3 màu sắc, màu trắng, màu xanh và màu tím hồng. Vì vậy mà mình sẽ chia bột ra làm 3 phần để trộn.
Trộn lần lượt từng phần bột với những cái phần nước màu mà mình đã chuẩn bị. Tất cả đều ở độ ấm 70-80 độ nha các bạn. Trong quá trình lặn bánh thì nhớ đậy lên đó một cái khăn ẩm để giữ cho vỏ bánh không bị khô. Mình chuẩn bị một cái nồi hấp bánh như thế này, rải một lớp lá thông tươi xuống dưới để lát nữa lặn bánh đến đâu sẽ cho bánh vào nồi luôn. Lá thông tươi sẽ giúp cho bánh có vị thơm rất tự nhiên và không bị dính nồi. Bây giờ sẽ là tiết mục lặn bánh. Mình chia nhỏ từng phần bột theo kích cỡ vừa ăn. Các bạn có thể sáng tạo tùy thích hình dáng cũng như là size lớn hay size nhỏ. Tuy nhiên thì theo truyền thống cái bánh xông phiêng của Hàn ngày xưa đấy thì họ có hình dáng gần giống như là nửa cái gối của trẻ em ấy, và size thì cũng chỉ bằng tầm như là quả trứng thôi. Hôm nay Mini sẽ tạo dáng hơi khác một chút cho những chiếc bánh xông phiêng truyền thống nhé. Mình lặn bột như thế này, lặn tròn và tạo một cái khoảng trống ở giữa của bánh đấy để cho nhân vào. Khi cho nhân vào trong bánh, các bạn nhớ ấn thật chặt và túm những cái mép bột lại làm sao cho nó kín, không để không khí vào bên trong thì khi mình hấp bánh nó sẽ không bị vỡ và nứt bánh nha các bạn. Lần lượt lặn hết phần bột với những cái phần nhân các bạn đã chuẩn bị. Hình dáng thì tùy thích sáng tạo. Hình nửa cái gối này, hình tròn này, hình hoa này, hình bí ngô này. Rất là nhiều hình thức. Bánh xông phiêng là một trong rất nhiều những cái loại bánh được làm trong buổi lễ Tết Trung Thu ở Hàn. Và các bạn cũng biết, theo văn hóa của người Hàn thì lễ Tết Trung Thu là một dịp lễ lớn nhất trong năm. Và cũng chính là dịp lễ Tết đoàn viên của các gia đình, là dịp để cảm tạ ông bà tổ tiên, cảm tạ thiên nhiên, cảm tạ một năm mùa màng bội thu. Vì mùa thu là mùa thu hoạch chính duy nhất ở Hàn đấy các bạn. Phần lặn bánh đã hoàn thành rồi. Bây giờ thì bắc nồi lên bếp và sẽ hấp bánh. Mình sẽ hấp bánh trong tầm 30 đến 35 phút. Đấy, khi vỏ bánh nó chuyển sang màu trong như thế này có nghĩa là bánh đã chín rồi. Và khi bánh chín rồi thì các bạn chuẩn bị sẵn một tô nước lạnh. Nhúng bánh vào tô nước lạnh và vớt nhanh ra. Và phần còn lại thì chỉ việc trình bày lên đĩa. Sau đó các bạn quét lên một lớp dầu mè để cho bánh được bóng và không bị dính. Và bây giờ thì có thể thưởng thức món bánh xông phiêng nóng hổi, vừa ngon vừa đẹp mắt ngay tại nhà nhé. Chia sẻ của bếp Mini xin phép được khép lại ở đây. Chúc tất cả các bạn có một kỳ nghỉ lễ Trung Thu thật là vui vẻ và đoàn viên bên gia đình. Nếu các bạn yêu mến những chia sẻ của bếp Mini thì đừng quên bấm nút like, theo dõi kênh và ủng hộ cho mình nhé. Cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở chia sẻ tuần sau. Bye bye! Queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I might have come.